Tom Auto Center, Gaga Tom làm xe bằng cả trái tim. Xin chào mọi người đã đến video clip xe đẹp cùng em Nhi. Và đây sau lưng của em Nhi là một em Evoque đời 2014 với màu sắc đen ngọc trai Black Edition, bản cao cấp nhất của Land Rover. Đen, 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 đen luôn. Ông xenon kết hợp LED nét dữ anh chị ạ. Mí mắt cá sấu kéo dài. Quên, tới đây thôi. Hốc bánh lai địa hình, mâm 20 inch. Wow, 9 chấu đơn to bản, nhức nách. Dạo này giá xăng tăng, tập tành làm đậu kích. Xui quá anh ơi, có khóa bánh. Tắt kê khóa bánh, không lo bị mất bánh. Gương gập chỉnh điện, cảnh báo điểm mù, sấy gương, LED báo rẻ, camera 360. Còn có cảm biến, đèn chào mừng luôn. Quay xe thôi mọi người ơi. Cruise control, đàm thoại rảnh tay, lại chỉ số ngay trên vô lăng 4 chấu, máu thì chứ. Cụm đồng hồ thể thao thiết kế ống xả, trung tâm màn hình LCD 4,5 inch, âm thanh vòm 13 loa Meridian, mê ơi là mê. Màn hình trung tâm 8,4 inch, kết nối điện thoại nào mà chả được. Kết nối giùm anh cái. Cái này thì không được. Ambient Light tích hợp ngay trên màn hình 5 màu. Hỗ trợ vào chuông 3 cấp độ. Gió điều hòa tự động. Hỗ trợ đổ đèo. Chế độ lái tiết kiệm, tắt chống trượt. Còn có cả 5 chế độ lái địa hình nữa chứ. Đấy nhá, người ta 2014 mà đã có mốc thần quanh xe rồi đấy nhá. Sau đây là chuyên mục thầm kín của các anh. Bình thường các chị sẽ ngồi vị trí này và soi gương này. Nhưng gương này không nên soi đâu mọi người ạ. Cái gương cần soi đây. Có ai nhỉ? Lại có cả bệ tì tay nữa, tiện nghi đấy nhờ. Của ai nữa đây? Hai 2014 ghế đã được trang bị điều chỉnh 8 hướng mà lại còn nhớ 3 vị trí nữa chứ. Đi Đà Lạt chơi không anh ơi? Trời, không phải lo. Ghế sưởi 3 cấp độ mà 4 ghế luôn chứ. Đi bộ không được thì lên xe. Trời, ấm như người yêu anh vậy đó. Cửa sổ trời toàn cảnh. SUV cỡ nhỏ, tại sao không? Evoque có. Land Rover Evoque có 2 thanh gây trượt dùng để gàn đồ, giống như phiên bản thu nhỏ của Autobiography. Bên dưới có tích hợp lớp sơ cua. Cốp đóng mở điện chống kẹt. Với một mẫu xe SUV cỡ nhỏ như thế này, full option mà lại còn hiếm trên thị trường nữa, mọi người nghĩ như thế nào? Hãy để lại bình luận bên dưới nhé. Và các anh chị có nhu cầu muốn rước em này về hoặc tìm hiểu về em này, hãy liên hệ với số hotline bên dưới đến địa chỉ 529 Nguyễn Oanh, phường 17, quận Gò Vấp để đội ngũ kỹ thuật viên bên em có thể tư vấn tận tình cho quý anh chị nhé. Cảm ơn mọi người đã đồng hành cùng em Nhi với những video clip trước cũng như video clip sau này. Mọi người hãy like và subscribe giúp em Nhi nhé. Thương em, share cho em một share nhé. Cảm ơn mọi người.